Chào mừng các bạn đã đến với kênh Hương Lai. Hôm nay mình xin chia sẻ với mọi người cách làm món đào ngâm và pha một số nước từ đào ngâm rất là ngon, như một ly trà đào cam xả hoặc là một ly trà đào với đá, đơn giản như thế này. Đây là một ly trà đào mình vừa mới pha xong, mình sẽ nếm thử vị của nó như thế nào nhé. Các bạn có thấy nó giòn không ạ? Để món đào ngâm đạt yêu cầu thì miếng đào phải giòn, không bị nát và ngấm đường, và hũ đào tỏa ra mùi thơm tự nhiên của đào. Bây giờ mời các bạn cùng mình bắt tay vào làm món này nhé. Bước thứ nhất, mình sẽ chuẩn bị một cái son như thế này. Mình sẽ cho vào đây nửa cân đường. Ở đây là mình sẽ dùng đường vàng hay gọi là đường hoa mai, thì màu của nước đào ngâm rất là đẹp. Tiếp theo mình sẽ cho vào đây là 300ml nước. Và mình sẽ đun lửa nhỏ. Đến khi nước hỗn hợp bắt đầu sôi thì mình sẽ cho vào đây là 20ml nước chanh. Trong quá trình đun thì mình sẽ hớt bọt đi và tuyệt đối là không được khuấy. Mình sẽ đun trong khoảng là 20 phút. 20 phút sau thì nước đường của mình đã được, thì mình sẽ tắt bếp đi và chờ nước đường nguội. Thì trong thời gian chờ nước đường nguội thì mình sẽ đi sơ chế đào. Ở đây mình dùng là 1,5 kg đào. Mình sẽ chọn những trái đào vừa chín tới để đào không bị nát, miếng đào được giòn và màu của miếng đào sẽ là màu vàng đẹp. Mình sẽ chuẩn bị một chậu nước sôi để nguội, một trái chanh và khoảng 5 gam muối. Mình sẽ vắt nước cốt chanh vào đây để cho khi mình cắt đào vào đây thì miếng đào của mình nó không bị thâm. Mình sẽ tiến hành bổ đào nhé. Mình sẽ để nguyên cả vỏ của quả đào. Mình sẽ bổ miếng vừa ăn. Nhiều bạn sẽ bổ làm đôi hoặc là làm bổ tư. Như mình thì mình sẽ bổ thêm miếng vừa ăn cho nó dễ tách. Mình để nguyên vỏ của quả đào để khi mà tách như thế này nó sẽ không bị nát. Sau khi tách đào xong thì mình sẽ tiến hành gọt vỏ của miếng đào. Mình sẽ bỏ hết vỏ của nó đi. Mình sẽ không lấy lại vỏ, bởi vì để đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm, để tránh bị thuốc bảo vệ thực vật thì mình sẽ không lấy vỏ đào nữa. Mình sẽ bỏ hết vỏ đi. Sau đó là mình sẽ vớt nó ra. Và mình sẽ chuẩn bị một nồi nước thật là sôi. Sau đó mình sẽ cho đào vào và trần trong khoảng 3 phút. Mình sẽ không trần lâu, bởi vì nếu như là luộc đào lâu ấy thì nó sẽ gây nát miếng đào, nó sẽ không còn độ giòn nữa. Sau đó là mình sẽ vớt đào ra. Vớt đào ra và mình để cho đào dốc nước, và mình sẽ để ra một cái rổ để cho đào thật là nguội. Mình tiến hành đi ngâm nhé. Sau khi mà đào đã nguội và nước đường đã nguội thì mình sẽ tiến hành đi ngâm đào.
Mình sẽ chuẩn bị một cái hũ thủy tinh. Hũ thủy tinh này là mình phải trần qua nước sôi và úp khô tự nhiên. Đào ngâm của mình sẽ bảo quản được lâu hơn. Mình sẽ cho hết số đào này vào trong hũ thủy tinh. Sau đó là sẽ đổ nước đường vào để cho ngập đào. Lúc mình đổ như này thì đào sẽ bị nổi lên mặt. Mình sẽ dùng một chiếc đĩa nhựa hoặc là một cái mảnh nào đấy để kèm miếng đào xuống. Ở đây mình sẽ dùng đĩa nhựa. Mình sẽ cho vào, phìm đào xuống và đặt lên đây một cái cốc sứ nặng để đào nó không bị nổi lên. Thì miếng đào sẽ được ngấm đều đường. Sau đó mình đậy nắp lại và bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh. Thì khoảng sau 2 ngày thì đào sẽ ngấm đường và tiết ra vị thơm của đào. Và sau khi đào đã được thì mình thử pha một ly xem sao nhé. Ở đây mình sẽ dùng một gói trà Koji hương đào để tăng thêm cái mùi vị cho cái cốc trà đào của mình. Mình sẽ cho nước sôi vào đây để pha cái gói trà túi lọc này. Mình sẽ cho vào đây khoảng 100ml nước sôi và để trong khoảng 10 phút. Và mình sẽ chuẩn bị 1 ly cho thêm đá vào đây. Sau đó là mình sẽ cho vào đây vài miếng đào và cái nước đường. Sau 2 ngày thì miếng đào của mình đã quắt lại rồi. Mình sẽ cho vào đây khoảng 3 đến 4 thìa canh nước đào ngâm nhé. Và mình sẽ rót vào đây khoảng 100ml nước trà đào mà mình vừa mới pha lúc nãy. Khuấy đều lên. Miếng đào trong, không bị nát và ăn rất là giòn luôn. Bây giờ mình sẽ nếm thử xem mùi vị của nó thế nào nhé. Quá tuyệt luôn. Các bạn có nghe tiếng giòn của miếng đào không ạ? Và bây giờ mình sẽ thử pha một ly trà đào cam xả xem thế nào nhé. Mình cũng sẽ cho vào đây vài miếng đào. Và cho vào đây khoảng 2 muỗng canh nước ngâm đào và 100ml trà đào túi lọc và khoảng 20ml nước cốt xả và 50ml nước cam và khoảng là 50ml nước lọc. Để cho ly nước thêm hấp dẫn thì mình sẽ trang trí vào đây một lát cam hoặc là một lát đào. Với cách pha này thì mình thấy có vị thanh ngọt của đào, chua dịu của cam, và vị chát của trà và hương thơm đặc trưng của sả. Đây quả thật chính là điểm sáng làm nên sức hấp dẫn của thức uống này. Chúc các bạn thành công với món đào ngâm cực kỳ đơn giản này nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Các bạn thấy hữu ích thì hãy nhấn like, đăng ký kênh và nhấn vào biểu tượng hình quả chuông để không bỏ lỡ những video mới nhất nhé. Bye bye.